Đây là một cái cách mà sinh tồn khi mà gọi là điều kiện khó khăn mọi người ạ. Đấy, giờ kệ nó thôi. Bây giờ sẽ phải đi chặt thêm củi chứ không là không đủ đâu, tí nữa nó sẽ rất là dễ tắt đấy nhá. Nếu mà mưa như này. Chị ơi! Được không? Hả? Ui giời, bé tí đấy kìa. Nói chung là Mao Đệ lại được con nữa rồi mọi người ạ. Phần câu cá thì thuộc về Mao Đệ, còn phần sinh tồn sẽ là thuộc về mình. Đấy. Hello! Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với Tam Mao TV. Hôm nay nói chung là được 2 hôm mưa rồi anh em mình đi. Ui, cái nước nó lên đi lua sộp mọi người ạ. Câu lua này thì chủ yếu thôi mát. Câu lua này chủ yếu đợi nước nó lên những cái rễ cỏ ấy để câu sộp. Hôm nay ôi, đấy, rình nó thằng này nó quăng vào mặt. Nó tin tưởng mình. Không thể tin tưởng được cái đối tượng gọi là quăng lung tung này được. Thế thì mày ở đây câu nhá, anh sẽ đi. Nói chung là sẽ rất là dễ được cá cho mọi người nhá. Tí nữa anh em mình sẽ nướng luôn. Hướng dẫn mọi người sinh tồn trong lúc trời mưa này luôn. Nhóm lửa trong trời mưa nhé mọi người nhé. Đấy, mày câu đi nhá. Bây giờ đi theo mình để. Ui, mưa. Lớp đó. Thôi kệ nó, bây giờ mình sẽ đi kiếm củi. Mọi người bảo trời mưa này có nhóm được lửa không? Mưa 2 hôm nay rồi, củi nó ướt hết rồi. Rất là khó để nhóm lửa để nướng cá đấy. Nhưng mà mình có một cách khá là ok nhá. Đấy. Mình cứ quăng về một chỗ đó mọi người ạ, để gom hết cá lóc về đây ấy. Tí nữa là nó ham mồi, nó lao vào. Nó quật vào. Mình đang đi tìm một cây keo khô nhá mọi người nhá. Tức là bây giờ nhá, muốn nhóm lửa vào cái thời tiết như thế này ạ. Mọi người biết sẽ dùng cách gì không? Giả dụ như những cái này nhá, ướt hết rồi, không thể nhóm lửa được. Kể cả những cái cành củi khô như thế này cũng ướt hết rồi, không thể nhóm được. Bây giờ phải kiếm được một cây keo khô nhá. Đâu. Cây này vừa mới chết, vẫn còn tươi. Vẫn còn tươi, chưa chết hẳn. Bây giờ phải kiếm một cây keo khô, chết khô rồi ấy. Nhưng mà nó ướt nhưng mà nó sẽ có tác dụng khác. Bây giờ tí nữa mọi người sẽ biết tác dụng của cây keo khô nó như thế nào nhé. Đây rồi. Đây là một cây keo khô, chết khô rồi nhé mọi người nhá. Giờ mọi người biết là sẽ dùng cách gì không? Đây. Ở ngoài này nó ướt này nhá. Tách bỏ nó đi. Tách bỏ phần gỗ ướt đi. Trời mưa thì cây nào nó cũng ướt thôi. Mình sẽ đẽo lấy cái phần khô ở trong cái cây này nha mọi người nhá. Chặt nó ra đã. Nói chung là trời mưa này thì sẽ khá là khó nhặt đấy. Nhưng mà khi mà không còn cách nào khác, buộc phải nhóm lửa trong lúc trời đang mưa thì cái cách này sẽ là khá là hiệu quả nhé. Đấy. Riêng phần khúc gỗ này mình sẽ lấy được những cái phần khô ở trong của cái cây gỗ ướt này nhá.
Bây giờ làm sao để cho nó không bị ướt nữa ấy. Đặt tạm nó xuống đây. Tí nữa mình sẽ đẽo. Bây giờ sẽ đẽo lấy cái phần khô hơn là phần ở bên trong của cái này này. Đấy. Giờ sẽ gọt bỏ cái phần. Đấy. Giờ sẽ chịu khó hy sinh mưa ướt một tí. Lấy cái phần này. Lấy cái gì khô khô là được mọi người. Từ từ. Phải tách bỏ cái phần ướt này đã. Tại vì cái phần ướt, vỏ ướt này thì nó sẽ không thể cháy được. Khi nào mà mình nhón được lửa lên ấy, thì mình sẽ cho những cành to vào, ướt cũng được. Đấy. Để bắt đầu lấy phần khô nhá. Đấy. Càng vào trong nó càng khô thì càng dễ cháy. Khá là mỏi. Bình thường nếu mà ra đồi ra rừng ấy, thì chỉ cần là lượn một tí là sẽ có củi đốt thôi. Nhưng mà khi mà trời mưa thì nhất là mùa mưa lũ này sẽ không có củi để mà đốt đâu. Buộc phải dùng cách này. Đấy. Vì những phần khô này rất là dễ cháy nhá. Đấy. Đây, phần này là phần khô. Cái này tí nữa nhóm lấy một tí mùn. Ui đấy, nước nó lại chảy xuống. Cái mùn là rất là dễ đốt luôn. Thì bây giờ chỉ đợi mỗi máu đệ câu được cá thôi. Nó cắn tí ở trên đầu này. Mày chính ngay tí đầu mõm nó mà vẫn mắc này. Vai trưởng. Bạn này coi. Cô mà thương gì làm cái trường của cô. Đèn nhánh. Thôi rồi. Được à? Chả ăn được. Tí nó mất luôn. Nó dính tí ngoài trong này. Ui chẳng. Cái mà bảo rồi mà. Ui. Ta đang chặt củ rồi. Đây. Tí cái cứt một tí. Nó nuốt em nó lôi con nhái lên. Ok. Con này sẽ nướng được nha mọi người nhá. Mà cứ câu đi. Ồ nhỉ. Anh sẽ hôm nay sẽ chiêu đãi mày món. Kinh khủng không? Em bảo buổi chiều hôm nay kêu gì thì nói kiểu chung là rất là dễ được nha, cá sộp ở đây. Mình cứ câu đi. Bây giờ mình sẽ sang chế biến con cá này. Không cần gì đấy nữa. Mà đốt luôn. Chủ yếu là quan trọng là sẽ nhóm được lửa thôi. Rất là dễ được. Phải biết khoai đấy. Quan trọng là phải biết câu ra. Đấy. Đây sẽ là công cụ để mình tạo ra lửa. Củi khô đấy. Nhưng mà bây ui chiến. Thôi được, nướng luôn. Bây giờ sẽ ra nhóm lửa đấy nha mọi người nhá. Bây giờ khó khăn nhất là gì mọi người biết không? Tí nữa phải cho nó được có một cái chỗ mùn để
Bây giờ nhá, sẽ xếp này lên. Đấy. Xếp những cái đồ không được khô lắm vào đây. Đấy. Bây giờ sẽ đẽo lấy khoảng tầm một ít cái thật là khô. Đấy. Để cho nó dễ cháy. Chẻ nó ra nó như kiểu tăm thôi. To đấy, nó sẽ dễ cháy. Và xếp nó lên trên đống kia. Khi mà lửa mà nó cháy được rồi ấy thì nó sẽ rất là kia. Rất là cháy được rồi thì nó sẽ rất là cái gì quên mất rồi. Quan trọng là xếp này để tí nữa mình lấy một cái lát mỏng ấy, mình châm một phát ở đây là nó cháy. Khi mà lửa nó cháy lên rồi ấy, thì những cái gỗ này nó sẽ rất là bén nha. Bén rất là nhanh. Đấy. Càng mỏng càng tốt. Đấy. Mỏng như xi lít Thái. Đấy. Những cái mỏng này rất là quan trọng nha. Đấy. Mỏng như thế này để tí nữa chỉ cần cho bật lửa vào, bật cái là nó sẽ cháy lên. Đấy. Vừa chặt một tí mà kiểu nước mưa nó xuống nó lại ướt, nó lại ẩm rồi. Nhưng mà không sao, vẫn cháy tốt. Nó ngớt mưa này thì còn nhóm được. Tức là tí nữa nhóm lên mà nó mưa cũng thoải mái luôn. Mình lại chặt cây tiếp. Đấy. Rồi, ok. Sẽ lấy một cái châm nhé. Giờ chỉ cần nó cháy lên một cái thôi là tất cả sẽ ok luôn. Đấy. Nói chung là khó khăn, nó sẽ khá là khó khăn đấy. Nhưng mà chỉ cần nó cháy lên một cái thôi. Quên, đáng nhẽ ra mình phải dùng cái bật lửa khò. Mình khò một cái vào đây là nó sẽ cháy luôn. Vẫn chưa được. Giờ phải đẽo thêm một chút cái cây khô nữa. Đẽo thêm một chút cái đấy. Ngồi một tí mà mình ướt hết đầu này, thế nên là không nhóm nhanh là nó sẽ ướt sạch là không thể nhóm được đâu nhá. Không nhóm nhanh ướt sạch củi không bao giờ nhóm được luôn. Rồi, phát này thì ok rồi. Bắt đầu cháy rồi nhá mọi người nhá. Đấy, đây này, lửa nó lên như thế này là ok rồi nhá. Tí nó bén sang những cái chỗ khác là ok. Đấy, bây giờ chẻ những cái này nó ướt nhưng mà tí nó lửa nó cháy lên là nó sẽ khô đi nhá. Đấy. Nói chung là nhóm lửa cái lúc trời mưa thì nó hơi vất vả một tí. Tí nữa nó sẽ bùng lửa to lên. Mình sẽ nướng dần con cá này thôi. Cá lóc đốt thì là ngon nhất.
Nhưng mà những cái lúc trời mưa này, căn bản là khi anh em mình hay đi suối đánh cá với lại kia ấy, thì thường thì những hôm trời mưa thì mới được cá. Mà trời mưa ấy, ra đây ấy, thì khó có thể nhóm lửa được. Thế nên là sinh ra cái cách nhóm lửa như thế này. Nói chung là nó cũng chỉ gọi là tạm bợ thôi, chứ không thể coi là một cách sinh tồn chuẩn được. Đấy, bây giờ á, kệ nó cháy là bây giờ phải đi chặt thêm những cây, những cái thanh củi to như thế này này, để bắt đầu cho vào là nó sẽ cháy to lên nhá. Mình sẽ gác cạn con cá vào đây để đi chặt củi tiếp. Đấy, đây là một cái cách mà sinh tồn khi mà gọi là điều kiện khó khăn mọi người ạ. Đấy, giờ kệ nó thôi. Bây giờ sẽ phải đi chặt thêm củi chứ không là không đủ đâu, tí nữa nó sẽ rất là dễ tắt đấy nhé. Nếu mà mưa như này. Chị ơi! Được không? Hả? Ui giời, bé tí đấy kìa. Nói chung là Mao Đệ lại được con nữa rồi mọi người ạ. Phần câu cá thì thuộc về Mao Đệ, còn phần sinh tồn sẽ là thuộc về mình. Đấy. Nói chung là bây giờ có được thêm cá thì lại phải đi chặt thêm củi, phải đi tìm cây khô khác. Nó rất là khó khăn nên là mình cũng không tha thiết lắm. Chủ yếu video này là chỉ muốn hướng dẫn, và không phải hướng dẫn mà muốn cho mọi người biết đến một cái cách sinh tồn mà khi mà trời mưa mà muốn nhóm lửa nhá. Đấy, đây là cái bếp lửa giữa trời mưa của mình. Nó chỉ cháy nhom nhem được như này thôi, chứ nó không cháy to được. Bây giờ muốn cháy to ấy là phải kiếm được một cái cây là nó thật nó khô ấy, nó khô, nó khô mà ở trong lõi nó không bị ẩm ẩm như cây này. Cây này trong lõi nó vẫn ẩm, đốt nó vẫn rất là nhom nhem nhé. Lại được. Được sao? Tự nhiên nghe cả phọt phọt, con không thèm nhìn luôn đấy. Đấy, ở đây. Rồi, ok, chú cứ đi câu đi để anh giải quyết món này. Đấy, mọi người đấy cả đâu, lương thực đấy. Nói chung là lương thực ở ngoài này rất là nhiều, có bắt được không ấy chứ. Mà mày câu phọt phọt được to, cứ tưởng là to cơ. mày Nó phọt phọt, nhằng nhằng nhằng. Mà mày câu ít ít thôi chứ công chặt củi trời này mệt lắm, đốt không hết, mệt lắm. Đấy, nó đã cháy lên rồi thì có mưa mà mưa nhỏ nhỏ như tầm như thế này thì không sợ nó tắt nhé. Không bao giờ tắt được. Cái củi này nó phải gọi là mưa rào nó mới tắt được. Mưa rào thì mình lại có cách khác là sẽ dùng cái áo mưa này cắm 4 lỗ, 4 gọi là 4 góc để phủ cái áo mưa lên là sẽ ok, lại cháy tiếp. Ôi. Nói chung là sinh tồn kiểu này nó hơi vất vả tí, hơi nhom nhem mọi người ạ. Tối luôn rồi. Nướng hơn 1 tiếng đồng hồ. Quăng sái hết cả tay phải luôn rồi mọi người. Nướng hơn 1 tiếng đồng hồ. Con chưa có nhân 2 con. Nói chung là cũng khá là đói rồi. Kiểu Cá khôn lắm, nó cứ toàn ăn ở ngoài ấy. kiểu đốt lửa. Còn thân. Kiểu đốt lửa này chỉ có áp dụng được với cái mưa nhỏ nhỏ đấy nhá. Mưa to như này thì hơi khó. Mưa to này thì nói chung là nó dễ tắt lắm. Đây, anh làm gì đấy? Đây, cho mọi người xem cái bộ lòng mề nữa. Ui, Cái đấy không ăn được đâu. Ui giời, phí đấy. Chín hết rồi nhá mọi người nhá. Rồi ok. Nào, chén thôi. Nói chung là công của người cầm súng. Hơi nhom nhem một tí. Đấy. Cho Mao Đệ cái phần ngon nhất của con cá sộp nhá. Này, hơi tối rồi. Nói chung là bây giờ không biết các bạn khoảng... thích cái phần nào ngon nhất, nhưng mà để cá sộp chỉ thích ăn ruột. Đúng rồi. Mình cũng thế. Ngon đấy.
Béo. Ui giời. Ui giời. Mời mọi người nhá. Rồi. Ăn như kiểu bọn bên Tây là bọn điên. Ngon. Ngon à? Nói chung là cứ ra đồi là cái gì cũng ngon ạ. Ra đồi bắt cá với kia thì nó đói, rất là ngon. Đi Mùa lượn này rất là câu ngon. cá sộp ngoài tự nhiên hơi khoai mọi người ạ. Tại vì nước nó tràn lên nhiều quá. Địa bàn đi kiếm ăn của nó như rộng quá mà. Chỗ nào nó cũng có chỗ đồ ăn. Kéo lên. Nói chung là Phải mua cạn ấy. nước lên này nhiều chỗ câu hơn, Nhưng mà nhưng khoai mà hơn. khoai hơn. Tuyệt vời. Chón lửa sang đây. Ngon đấy. Ừm. Ngon lịm nhỉ. Nói chung là vẫn là mưa rất là thôi kệ. Mưa vẫn rất là dày nhá. Nhưng mà lửa cháy thì nó nói chung là khi mà kiếm được nhiều cái cành khô ấy, thì nó ra cháy rất là tốt. Cục thịt đó này. Đây này. Wow. Đây này. Ngọt lịm mọi người ạ. Nói chung cá này ngon lắm. Đang đói chứ. Đảo con cá lóc thì hết giờ. Con mình nướng sau chưa chín lắm. Ngon tuyệt vời. Ăn nhanh lên thì về trốn mất rồi. Giới thiệu mọi người cái phần chắc nhất, cái phần bao uy tín lúc nào cũng có trình nạn cơ bắp ở đây này. Má, thịt má. Gọi là con này nó đớp mồi nhiều quá là cái cơ của nó chắc lắm. Ui. Cơ hàm của nó nha. Thịt má. Ui, dài lắm. Cái má này vẫn còn sống. Lửa thì nhom nhem. Tao nào bỏ dai. Này, trời thì mưa. Đây nha, nhìn thế này không thấy mưa lắm đâu. Đây, nhìn ra chỗ này. Đấy, thấy chưa? Thấy nước mưa ác chưa? Thế mà tao vẫn nhóm được lửa là gọi là siêu lắm rồi đấy. Đẳng cấp rồi đấy. Bán phục, tại hạ báo phục. Nhưng mà thịt bụng thì chín rồi này. Dễ. Con này chỉ có mỗi cái đầu tông đốt thôi. Cá mà dễ cạnh phát một thế này là tức là chín rồi mọi người ạ. Dắp Ở thịt. dưới người chín hết rồi, cái đầu tao không đốt thôi. Tại vì lửa nó hơi nhom nhem mọi người ạ. Ngọt thế. Mưa. Rồi chết rồi, ướt hết luôn. Ướt lên lưng mà. Mời quả mưa lại còn đi cởi ra ngu đấy. Ăn uống nó cứ phải hết sức là thoải mái. Phải là thoải mái. Nói chung là ở đây gọi là thoải mái với anh em mình thôi. Anh em mình Nhưng mà quen cảnh. ai đã từng ăn muối ớt trộn nước mưa chưa? Ngon. Quen cảnh ăn đồi này không đau bụng được đâu mà. Nếu mà người nào mà không quen ấy, đi theo anh em mình ăn sạch cũng thế, dính nước mưa vặt đau bụng luôn. Chủ yếu giới thiệu với mọi người trong video này là cái cách để mà mọi người có thể nhóm lửa được khi mà trời mưa thôi. Còn đâu anh em mình đi lượn lửa suốt ngày rồi. Trời mưa hay nắng không quan trọng. Trời mưa đâu. Đi đây mình sướng luôn à. Ê. Thôi, video này mình sẽ kết thúc ở đây đây. Bây giờ anh em mình chắc cũng phải về rồi. Về đến nhà chắc tối hẳn. Nhà mình Tại vì cách hôm đây nay khá là xa mà. không đem đèn pin mà. Không đem đèn đi là câu tiếp. Là không có đèn. Chào tất cả mọi người nhá. Bye bye mọi người nha.